Tiếp tục liên quan đến chiến sự ở Đông Âu, thủ đô Kiev mới đây đã chứng kiến đợt tập kích mới bằng máy bay không người lái UAV mà Ukraine cho là Nga thực hiện. Trong số những UAV bị bắn hạ, một vài chiếc có dòng chữ được viết bằng tay gây chú ý truyền thông. Những thông điệp này có ý nghĩa đặc biệt gì? Ở một diễn biến khác, quân đội Nga vừa lắp đặt thêm các tên lửa đạn đạo xuyên lục địa YA. CNN nhận định, điều này có thể là một sự đe dọa về chiến tranh hạt nhân. Trong khi đó, Nga tuyên bố sẽ không ngừng bắn trong dịp Giáng sinh bởi chưa nhận được yêu cầu chính thức từ Ukraine. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới, Đức Giáo hoàng kêu gọi tiết kiệm chi phí tổ chức Giáng sinh, quyên góp cho Ukraine. Theo truyền thông Mỹ, Washington đang nỗ lực giữ chân các đồng minh châu Phi trước sức ảnh hưởng của Nga. Mỹ bày tỏ sự thiện chí giúp đỡ Trung Quốc chống dịch Covid-19. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đăng tải clip hóa thân thành siêu anh hùng, chuẩn bị đưa ra tuyên bố quan trọng. Hé lộ nguyên nhân qua đời của nhà báo thể thao nổi tiếng người Mỹ tại World Cup 2022. Chú của Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO bị sát hại ở vùng Tigray, Ethiopia. Bộ phim tài liệu của vợ chồng hoàng tử Harry đạt kỷ lục lượt xem trên Netflix. Phần cuối chương trình, hãy cùng chiêm ngưỡng những hình ảnh rực rỡ ánh đèn của thủ đô Rome, Italy, nơi có tòa thánh Vatican trước thềm Giáng sinh. Tất cả sẽ có trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 15 tháng 12 mở đầu với những tin tức đáng chú ý về xung đột Nga-Ukraine. Thưa quý vị, hôm 14 tháng 12, thủ đô Kiev đã chứng kiến đợt tập kích bằng máy bay không người lái UAV. Phía Ukraine sau đó tuyên bố đã chặn đứng đòn tấn công mới này của Nga, với 13 UAV bị bắn hạ. Tuy nhiên, một điểm đặc biệt khác khiến giới truyền thông quan tâm là dòng chữ vì Ryazan được ghi trên xác của những khí tải nêu trên. Ryazan là tên tỉnh nằm bên trong lãnh thổ của nước Nga, có căn cứ không quân bị tập kích hồi tuần trước. Các hình ảnh chụp từ hiện trường sau đợt tập kích cho thấy một chiếc UAV tự sát Geran 2 của Nga bị bắn hạ tại một tòa nhà của chính quyền thành phố Kiev có dòng chữ vì Ryazan được viết tay ở phần đuôi dưới tên máy bay. Dòng chữ này được cho là thông điệp thể hiện tinh thần đáp trả vụ tấn công nhắm vào căn cứ không quân Diaghilevo ở tỉnh Ryazan. Hiện Nga chưa bình luận về vụ tập kích mới nhằm vào thủ đô Kiev của Ukraine. Hôm 5 tháng 12, Bộ Quốc phòng Nga đã cáo buộc Ukraine dùng UAV thời Liên Xô tập kích sân bay quân sự Diaghilevo ở tỉnh Ryazan và Engel tại tỉnh Saratov, khiến 3 người thiệt mạng, 1 người khác bị thương và 2 chiếc máy bay chiến đấu bị hư hại. Đến nay, Ukraine chưa lên tiếng nhận trách nhiệm về các vụ tấn công nêu trên. Tuy nhiên, lực lượng không quân Ukraine từng đăng bức ảnh căn cứ không quân Nga sau đợt tập kích với dòng chia sẻ "Hãy yên nghỉ, Ryazan". Ở diễn biến khác, sau khi có thông tin Mỹ gửi hệ thống phòng không tiên tiến Patriot đến Ukraine, Nga đã đưa ra động thái mới. Cụ thể, Bộ Quốc phòng Nga vừa tuyên bố quân đội nước này đã lắp đặt tên lửa đạn đạo YA vào một bệ phóng tên lửa silo ở vùng Kuluka. CNN nhận định đây là một dấu hiệu quan trọng tiếp theo cho thấy Moscow đang đe dọa về vũ khí hạt nhân chiến lược. Bộ Quốc phòng Nga đã đăng tải một video để đánh dấu sự kiện lắp đặt tên lửa ra ngay trước ngày lực lượng tên lửa chiến lược của quân đội. Theo đoạn video, một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa của tổ hợp YA đã được nạp vào một bệ phóng silo tại đội hình tên lửa Kozetski ở vùng Kaluga. Chỉ huy đội hình tên lửa Kozetski, ông Alexei Sokolov cho biết, tầm quan trọng của hoạt động này là tên lửa sẽ thực hiện nhiệm vụ chiến đấu theo kế hoạch. Nước Nga sẽ có một loại vũ khí tên lửa hạt nhân để quân đội có thể sử dụng nhằm giải quyết mọi nhiệm vụ ở cấp độ chiến lược. CNN cho hay, trong khi Nga thông báo về việc lắp đặt tên lửa xuyên lục địa, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng đang hoàn thiện kế hoạch chuyển giao hệ thống phòng không tầm xa tiên tiến Patriot tới Ukraine để quân đội Kiev có thể đối phó với các cuộc tấn công của Moscow. Thưa quý vị, thông thường, tại những nơi xảy ra xung đột, các cuộc giao tranh sẽ được tạm ngừng trong một số dịp lễ lớn với sự đồng ý từ các bên để người dân ở khu vực đó được hưởng những khoảnh khắc bình yên bên gia đình. Thế nhưng điều này dường như sẽ không xảy ra đối với người Ukraine trong dịp lễ Giáng sinh và năm mới sắp tới, khi Nga cho biết họ không có kế hoạch ngừng bắn vào những dịp lễ cuối năm và cũng chưa nhận được đề xuất nào như vậy từ Kiev.
Trong cuộc họp báo hôm 14 tháng 12, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã nhận được câu hỏi liệu Nga có xem xét khả năng ngừng bắn vào dịp Giáng sinh hay năm mới nếu Ukraine đề xuất hay không. Vị quan chức trả lời không có ý định nào như thế đến từ bất kỳ bên nào. Chủ đề đó không nằm trong chương trình nghị sự. Đầu tuần này, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã tuyên bố Nga nên rút quân khỏi các vùng chiếm đóng trước Giáng sinh để chấm dứt cuộc xung đột lớn nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai. Moscow sau đó đã bác bỏ và nói rằng Ukraine nên chấp nhận thực trạng mới của các khu vực mà Nga kiểm soát. Cuối tháng 9, Nga đã tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine là Zaporizhia, Kherson, Donetsk và Lugansk. Đây cũng là những nơi đang chứng kiến các màn giao tranh ác liệt từ hai bên. Trong khi đó, khủng hoảng Ukraine tiếp tục là đề tài được Đức Giáo hoàng Francisco nhắc đến trong bài thuyết giảng mới đây. Lần này, người đứng đầu Tòa Thánh Vatican đã kêu gọi mọi người tiết kiệm chi phí tổ chức Giáng sinh và dùng số tiền đó để hỗ trợ người dân Ukraine vượt qua cái đói và lạnh giá của mùa đông. Thưa quý vị, thật tuyệt vời khi một mùa Giáng sinh nữa lại đến, nhưng chúng ta hãy giảm mức chi tiêu cho dịp này và gửi những gì chúng ta tiết kiệm được cho Ukraine, quốc gia đang chứng kiến quá nhiều khổ đau. Đó là cử chỉ cụ thể để mang bình an của Chúa đến người dân ở nơi đó. Những tín đồ lắng nghe bên dưới đã hưởng ứng lời kêu gọi này của Đức Giáo hoàng Francisco bằng tràng pháo tay nồng nhiệt. Theo Đức Thánh Cha, các nhà thờ của Ukraine ở Rome, Santa Sofia đã đưa ra lời kêu gọi người dân Italy quyên góp quần áo, thuốc men, những món hàng được chở đến Ukraine đều đặn bằng xe tải kể từ tháng 3. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Trong ngày 14 tháng 12, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tham gia hội thượng đỉnh ở thủ đô Washington với các nhà lãnh đạo của 50 quốc gia châu Phi. Tại cuộc họp, ông Biden đã cam kết tăng cường đầu tư và viện trợ cho lục địa này. Tờ Washington Post nhận định sự nỗ lực của Washington là để giữ chân các nhà lãnh đạo châu Phi trong chiến dịch trừng phạt và cô lập Nga sau khi chính quyền Moscow thực hiện hoạt động quân sự đặc biệt ở Ukraine. Theo Washington Post, sau khi xung đột ở Đông Âu nổ ra, các quốc gia châu Phi đã có quan điểm trái chiều về việc Tổng thống Joe Biden muốn tập hợp sự ủng hộ dành cho Ukraine và phản đối Nga trên toàn cầu. Hội nghị thượng đỉnh giữa Mỹ và 50 quốc gia châu Phi là nhằm thu hút những nước đang đối mặt với tình trạng thiếu lúa mì và bị gián đoạn nguồn cung cấp lương thực, nhiên liệu do ảnh hưởng trực tiếp từ cuộc chiến ở Ukraine. Còn theo hãng tin The Hill, các nhà lãnh đạo châu Âu đang hoài nghi Washington. Ông Cameron Hudson, một chuyên gia về châu Phi tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế, nói với The Hill, họ không xem nước Mỹ là đối tác đáng tin cậy và hội nghị thượng đỉnh này là bước khởi đầu để chính quyền Biden nỗ lực khôi phục lại niềm tin. Thành viên cấp cao tại Hội đồng Quan hệ Đối ngoại, ông Ebenezer Obade cho rằng phản ứng khác nhau của các nước châu Phi trước cuộc xung đột ở Ukraine đã khiến cho Mỹ lo ngại. Washington xem đây là tình trạng báo động về sức ảnh hưởng mạnh mẽ của Trung Quốc và Nga ở lục địa này. Nếu Mỹ muốn giữ chân các đồng minh châu Phi thì phải thực hiện một số động thái xoa dịu và hỗ trợ. Cùng ngày, Mỹ đã bày tỏ thái độ sẵn sàng giúp đỡ Trung Quốc trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19 nếu Bắc Kinh yêu cầu hỗ trợ trong bối cảnh quốc gia tỷ dân đang phải oằn mình đối phó với sự gia tăng mạnh của ca nhiễm COVID-19. Hôm 14 tháng 12, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ nói với các phóng viên rằng quan chức nước này và Trung Quốc đã thảo luận về vấn đề COVID-19 tại các cuộc họp song phương vào đầu tuần. Nhưng cho đến nay, Bắc Kinh vẫn chưa yêu cầu hỗ trợ trong công tác phòng chống dịch. Vị quan chức nhấn mạnh, chúng tôi sẵn sàng giúp đỡ theo bất cứ hình thức nào họ cần. Kể từ đầu đại dịch đến nay, chúng tôi luôn sẵn lòng cho điều đó. Cùng ngày, công ty China Mexico của Trung Quốc cho biết họ đã ký kết một thỏa thuận với nhà sản xuất vaccine Pfizer của Mỹ để nhập và phân phối thuốc điều trị COVID-19 dạng ống Paxlovid. Hồi tháng 8, Pfizer cũng đạt thỏa thuận với một công ty dược phẩm khác của Trung Quốc là Jiang Huai để sản xuất Paxlovid ở Trung Quốc. Trong 24 giờ qua, Trung Quốc ghi nhận thêm gần 2.300 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số trường hợp nhiễm COVID-19 ở quốc gia này kể từ đầu dịch lên khoảng 370.000 người, trong đó có hơn 5.200 ca tử vong.
Cùng ngày, Singapore và Liên minh châu Âu công bố sẽ phát triển các mối quan hệ đối tác mới trong lĩnh vực kỹ thuật số. Cả hai bên đều nhận định rằng cú bắt tay này sẽ có tiềm năng chuyển đổi tốt cho nền kinh tế của Singapore và khối EU trong tương lai. Thông tin được trang Channel New Asia đăng tải. Trong một thông cáo chung, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết, quan hệ đối tác mới sẽ chính thức ký kết và khởi động vào năm 2023 nhằm thúc đẩy sự phát triển lĩnh vực kỹ thuật số. Theo đó, hai bên sẽ tạo điều kiện thuận lợi để phát triển các hoạt động thương mại, nguồn dữ liệu đáng tin cậy, đổi mới dữ liệu, tiêu chuẩn kỹ thuật số dành cho người lao động và thực hiện chuyển đổi số với các doanh nghiệp và tiện ích công cộng. Quan hệ đối tác kỹ thuật số cũng sẽ giúp Singapore và EU tạo ra chuỗi cung ứng linh hoạt hơn và thúc đẩy lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, nhận dạng kỹ thuật số và mạng 5G. Một bộ nguyên tắc thương mại kỹ thuật số đã được thống nhất, hai nhà lãnh đạo khẳng định, chúng tôi đưa ra những nguyên tắc này nhằm phát triển một nền kinh tế kỹ thuật số và cung cấp một khuôn khổ chung cho các hoạt động thương mại kỹ thuật số giữa chúng tôi và toàn cầu. Cũng trong ngày 14 tháng 12, Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak đã có cuộc hội đàm trực tiếp với Bộ trưởng Dầu mỏ Venezuela, ông Tarek El Aissami tại thủ đô Caracas. Cả hai bên đã cùng thảo luận về sự biến động của thị trường dầu mỏ trong năm 2022, cũng như tình trạng các khoản nợ mà Venezuela chưa thể thanh toán cho Nga. Phó Thủ tướng Nga Novak cho biết, chúng tôi đề cao tầm quan trọng của việc tiếp tục hợp tác để ổn định thị trường năng lượng quốc tế trong khuôn khổ OPEC cộng và diễn đàn các nước xuất khẩu khí đốt, GECF. Theo ông Novak, lợi thế sản xuất dầu khí là nền tảng vững chắc trong hợp tác thương mại và đảm bảo nguồn tài chính, bất chấp các lệnh trừng phạt và áp lực đang nhằm vào Nga và Venezuela. Cũng trong ngày 14 tháng 12, Interfax dẫn lời một quan chức Bộ Tài chính Nga tiết lộ Moscow đang đàm phán một thỏa thuận tái cơ cấu nợ với Venezuela. Đồng thời hai bên cũng thương lượng để hệ thống thanh toán thẻ MIR của Nga được áp dụng tại Venezuela. Theo Reuters, Venezuela hiện đang nợ Trung Quốc và Nga hàng tỷ đô la do các khoản vay được gia hạn dưới thời cố Tổng thống Hugo Chavez. Các biện pháp trừng phạt của Washington đối với quốc gia Nam Mỹ này vào cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng dưới thời Tổng thống Nicolas Maduro đã khiến cho Venezuela khó mà thanh toán các khoản vay. Ở khu vực Trung Mỹ, Cộng hòa Honduras cho biết nước này sẽ chính thức ký thỏa thuận để thành lập một phái bộ chống tham nhũng do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn tại quốc gia này. Đây được xem là một phần nỗ lực của Tổng thống Xiomara Castro trong công cuộc nhổ tận gốc tham nhũng trong nước. Ngày 14 tháng 12, nữ Tổng thống Castro đã gặp Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tại New York để thống nhất về việc thành lập một ủy ban chống tham nhũng ở Honduras gọi là CICIS. Một quan chức ngoại giao của quốc gia Trung Mỹ cho biết thỏa thuận sẽ được ký vào ngày 15 tháng 12. Năm ngoái, trong chiến dịch tranh cử, nhà lãnh đạo cánh tả Castro hứa hẹn thành lập một ủy ban điều tra hối lộ để tìm ra những nhân vật phải chịu trách nhiệm cho hành động tham nhũng nhằm giải quyết những tai tiếng của chính quyền cựu Tổng thống cánh hữu Juan Orlando Hernandez. Ông Hernandez đã bị dẫn độ sang Mỹ vào đầu năm 2022 với tội danh buôn bán ma túy. Theo các nhà ngoại giao Mỹ và một số tổ chức phi chính phủ, tham nhũng ở Honduras đã bòn rút khoảng 3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, khiến nền kinh tế quốc gia này ngày càng tồi tệ và người dân phải di cư bất hợp pháp đến nước khác. Reuters cùng ngày cũng đưa tin Iran đã bị trục xuất khỏi Ủy ban về địa vị của phụ nữ thuộc Hội đồng Kinh tế và Xã hội của Liên Hợp Quốc vì có những chính sách đi ngược lại với quyền lợi của phụ nữ và trẻ em gái. Đây là kết quả của sự nỗ lực do Mỹ thúc đẩy sau khi chính quyền Tehran mạnh tay đàn áp làn sóng biểu tình chống chính phủ liên quan đến cái chết của một cô gái trẻ, Mahsa Amini. Với 29 phiếu thuận, 8 phiếu chống và 16 phiếu trắng, Hội đồng Kinh tế và Xã hội của Liên Hợp Quốc gồm 54 thành viên hôm 14 tháng 12 đã thông qua nghị quyết do Mỹ soạn thảo nhằm loại Cộng hòa Hồi giáo Iran khỏi Ủy ban về địa vị phụ nữ nhiệm kỳ 2022-2026. Quyết định có hiệu lực ngay lập tức. Đăng tải chia sẻ trên Twitter, nhà báo và cũng là nhà hoạt động vì quyền phụ nữ người Iran, Masih Alinejad viết, đây là chiến thắng cho sự tự do ở Iran, cho những người đang phải đối mặt với súng đạn khi họ dám đứng lên chống lại một nhà nước phân biệt giới tính. Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas-Greenfield cho biết, việc loại bỏ Iran khỏi Ủy ban về địa vị phụ nữ là điều nên làm,
Trong khi đó, phát biểu trước đó cuộc bỏ phiếu diễn ra, đại sứ Iran tại Liên Hợp Quốc Amir Iranvadi đã gọi hành động của Mỹ là bất hợp pháp, tạo nên tiền lệ xấu với những hậu quả tồi tệ. Ủy ban về địa vị phụ nữ có 45 thành viên, thường tổ chức họp vào tháng 3 hàng năm nhằm thúc đẩy bình đẳng giới và quyền lợi cho phụ nữ. Kể từ giữa tháng 9, chính quyền Tehran đã và đang đối mặt với làn sóng biểu tình chống chính phủ lớn nhất trong nhiều năm, bắt nguồn từ cái chết của cô gái người Kurd 22 tuổi tên Mahsa Amini. Nạn nhân đã qua đời sau vài ngày bị cảnh sát đạo đức ở Tehran bắt giữ vì vi phạm quy định trang phục Hồi giáo. Tiếp theo chương trình sẽ là một số tin tức đáng chú ý về cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump. Theo Daily Mail, ông Trump vừa đăng tải lên mạng xã hội Truth Social bài viết với nội dung nước Mỹ cần một siêu anh hùng. Đính kèm một video ngắn là hình ảnh ông xé toác áo sơ mi để lộ một bộ trang phục siêu anh hùng màu đỏ có chữ T ở bên trong. Đây là bài đăng gây chú ý đầu tiên của ông Trump sau tháng tuyên bố tái tranh cử Tổng thống vào năm 2024. Trong bức hình được đăng tải, cựu Tổng thống với hình dáng của một siêu anh hùng đứng trước tòa tháp Trump và đôi mắt của ông phát ra ánh sáng màu vàng giống như một siêu năng lực. Thời gian qua, tỷ phú Trump đã phải đối mặt với hàng loạt trận chiến pháp lý có thể khiến cho ông lao đao trong cuộc đua trở lại Nhà Trắng. Trong bài đăng gần đây, ông Trump cho biết sẽ đưa ra một thông báo mới vào ngày 15 tháng 12, đính kèm với một câu khẩu hiệu gây chú ý là nước Mỹ cần một siêu anh hùng. Sau khi tuyên bố tái tranh cử vào ngày 15 tháng 11, ông Trump vẫn chưa chính thức vận động tranh cử. Khi ứng viên Herschel Walker được ông hết lòng hậu thuẫn đã thua cuộc trong đợt bầu cử giữa kỳ vừa qua, một số đảng viên Cộng hòa chỉ trích ông Trump về việc này. Trong các cuộc thăm dò gần đây, số người ủng hộ cho tỷ phú Donald Trump đang giảm dần và tụt dốc khá nhiều so với ứng cử viên Cộng hòa sáng giá khác là Thống đốc Ron DeSantis của bang Florida. Cách đây vài ngày, thông tin nhà báo thể thao nổi tiếng của Mỹ Grant Wall qua đời khi đang tác nghiệp tại World Cup Qatar 2022 đã gây xôn xao dư luận. Mới đây, gia đình nam phóng viên xấu số đã tiết lộ nguyên nhân qua đời của anh. CNN dẫn lời của cô Shelley Calder, vợ nhà báo Mỹ Grant Wall, hôm 14 tháng 12 cho biết chồng cô qua đời do vỡ túi phình động mạch chủ ngực. Đây là kết luận khám nghiệm tử thi do Văn phòng Giám định Y tế thành phố New York thực hiện. Theo cô Calder, hoạt động sơ cứu như hô hấp nhân tạo hay sốc điện không tác dụng đối với trường hợp của chồng cô. Hôm 9 tháng 12, Cuenco, 49 tuổi, đã đổ gục khi đang đưa tin về trận tứ kết giữa Argentina và Hà Lan tại sân vận động Lusail Iconic ở thành phố Lusail, Qatar. Nam nhà báo nhanh chóng được đưa đến bệnh viện gần đó, song không qua khỏi. Thi thể của anh được đưa về nước hôm 12 tháng 12 để tiến hành khám nghiệm. Theo các cơ quan y tế Mỹ, chứng phình hoặc bóc tách động mạch chủ là nguyên nhân gây ra khoảng 10.000 ca tử vong ở nước này vào năm 2019, trong đó 59% là nam giới. Căn bệnh trên đa phần diễn biến thầm lặng, không có triệu chứng và thường được phát hiện qua khám sức khỏe. Hôm ngày 14 tháng 12, vua Charles đệ Tam đã tham gia lễ tưởng niệm người mẹ quá cố của ông, nữ hoàng Elizabeth đệ nhị tại Quốc hội Anh, thông tin được Reuters đăng tải. Vua Charles đã công bố tấm biển tưởng niệm nữ hoàng tại sảnh đường Westminster, nơi từng đặt quan tài của bà, để hàng trăm nghìn người Anh đến viếng. Buổi lễ có sự tham gia của Thủ tướng Rishi Sunak, lãnh đạo Đảng Lao động đối lập Keir Starmer, cùng các nghị sĩ tại Hạ viện và Thượng viện. Cũng trong khuôn khổ chuyến đi đến Quốc hội, vua Charles đã chứng kiến lễ ra mắt cặp đèn lồng có hình các con thú biểu tượng của Anh. Đây là món quà của các nhà lập pháp Anh, đánh dấu năm thánh của nữ hoàng, được tổ chức vào tháng 6. Nữ hoàng Elizabeth đệ nhị băng hà vào ngày 8 tháng 9 ở tuổi 96, để lại nỗi thương tiếc cho toàn công chúng nước Anh và thế giới. Thời gian qua, vùng Tigray của Ethiopia luôn là một trong những điểm nóng về an ninh và nhân đạo, khi các cuộc giao tranh giữa phiến quân Tigray và quân đội chính phủ Ethiopia cùng các bên ủng hộ liên tục xảy ra. Thực tại tàn khốc đã cướp đi sinh mạng của vô số dân thường, trong đó có chú của người đứng đầu Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Trong những phút cuối của cuộc họp về COVID-19 tại Geneva hôm 14 tháng 12, Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus được tin chú của ông bị sát hại tại Tigray, Ethiopia. Theo ông Ghebreyesus, ít nhất 50 người khác cũng chết trong vụ việc, và quân đội chính phủ Eritrea là bên đứng sau tội ác này.
Tháng trước, chính phủ Ethiopia và phiến quân Tigray đã nhất trí về một thỏa thuận ngừng bắn, tạo một bước đột phá trong tiến trình lập lại nền hòa bình ở Ethiopia. Tuy nhiên, những bên sát cánh cùng quân đội Ethiopia là quân đội Eritrea, quốc gia láng giềng phía Bắc và lực lượng dân quân vùng Amhara không tham gia lệnh ngừng bắn. Dẫn lời các nhân chứng, Reuters cho biết, các binh sĩ Eritrea vẫn tiến hành cướp bóc, bắt giữ và giết hại dân thường tại các thị trấn mà họ kiểm soát ở vùng Tigray. Hiện chính phủ Ethiopia và Eritrea chưa bình luận về vụ việc liên quan đến trú của người đứng đầu WHO. Ông Ghebreyesus từng đảm nhiệm vị trí Bộ trưởng Y tế, Bộ trưởng Ngoại giao của Ethiopia. Ông trở thành Tổng Giám đốc WHO từ năm 2017. Chính phủ Ethiopia trước đó đã phản đối việc ông Ghebreyesus đắc cử nhiệm kỳ 2 với tư cách là người đứng đầu cơ quan y tế toàn cầu, vì cho rằng ông hỗ trợ các lực lượng nổi dậy trong nước. Ông Ghebreyesus bác bỏ những cáo buộc này. Năm ngoái, một người thân khác của Tổng Giám đốc WHO đã thiệt mạng trong một vụ nổ nhà thờ ở Tigray. Trong khi đó ở Đức, một nhóm các nhà hoạt động đã tập trung bên ngoài tòa nhà Quốc hội để phản đối kế hoạch mua máy bay chiến đấu F-35 của chính phủ vì lo ngại leo thang hạt nhân. Thông tin vừa được Reuters đăng tải. Hôm 14 tháng 12, các nhà hoạt động đã đeo mặt nạ hình Thủ tướng Olaf Scholz và các bộ trưởng trong nội các Đức và dương cao biểu ngữ phản đối thỏa thuận mua máy bay chiến đấu F-35 của Mỹ trị giá 10 tỷ euro. Nhóm cũng đã ném một mô hình máy bay F-35 vào thùng rác để thể hiện cho sự phản đối dành cho thương vụ này. Nhà hoạt động Chantal đến từ Hiệp hội các bác sĩ quốc tế về phòng chống hạt nhân cho biết, đó là một chiếc máy bay sắp được mua từ nhà sản xuất Lockheed Martin của Mỹ. Nó sẽ được dùng để vận chuyển vũ khí hạt nhân trong một số trường hợp cần thiết. Bà Estranger nói thêm, điều quan trọng là chúng tôi muốn tiếp cận những chính trị gia trong Quốc hội. Họ đều hiểu rất nhiều người dân Đức không muốn máy bay ném bom hạt nhân này. Hàng tỷ euro đang được sử dụng vào việc khác tốt hơn. Còn nhóm hoạt động Greenpeace đã giơ cao biểu ngữ cảnh báo leo thang hạt nhân và kêu gọi các nhà lập pháp không nên ủng hộ chính phủ mua máy bay F-35. Một nhà hoạt động trong Greenpeace nói, nước Đức không có bom hạt nhân, nhưng quân đội Mỹ đóng quân ở đây có bom hạt nhân. Đây là loại vũ khí hủy diệt hàng loạt. Chúng tôi yêu cầu các nghị sĩ không được mua loại máy bay chiến đấu này. CNN cùng ngày đưa tin khách du lịch Ấn Độ đang phải chịu cảnh chờ đợi đến vài năm để được cấp thị thực du lịch đến Mỹ. Tuy những người Ấn Độ muốn du lịch sang Mỹ đã gửi đầy đủ thông tin về chuyến đi, chứng minh tài chính hợp pháp, lịch sử công việc và giáo dục, cũng như thông tin người ở Mỹ, nhưng vẫn còn nhiều rào cản khác phải vượt qua. Theo CNN, tùy vào địa điểm sinh sống, người Ấn Độ có thể phải đợi gần 3 năm chỉ để được Đại sứ quán Mỹ phỏng vấn trực tiếp để có được thị thực. Nguyên nhân gây ra tình trạng này một phần là do đại dịch COVID-19 khiến Washington tạm dừng tất cả các dịch vụ ngoại giao khẩn cấp. Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, thời gian chờ đợi phỏng vấn tại các lãnh sự quán và đại sứ quán ở Ấn Độ trung bình là 780 ngày đối với thành phố Hyderabad, 936 ngày ở New Delhi và cao nhất là 999 ngày đối với Mumbai. Theo Hiệp hội Du lịch Hoa Kỳ, việc không xử lý đơn xin thị thực kịp thời đã làm giảm sút nghiêm trọng doanh thu du lịch khi mất nguồn thu từ khách du lịch đến các thị trường lớn như Ấn Độ, Brazil và Mexico. Với sự đình trệ cấp thị thực, Mỹ sẽ mất 1,6 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023 từ khách du lịch Ấn Độ. Liên quan đến loạt phim tài liệu của vợ chồng hoàng tử Harry được công chiếu trên Netflix từ tuần trước, theo Reuters, mặc dù vấp phải các luồng dư luận trái chiều, nhưng tác phẩm này vẫn phá kỷ lục về lượt xem của Netflix. Netflix cho biết, 3 tập đầu tiên của loạt phim tài liệu Harry và Meghan đạt 81,55 triệu giờ xem kể từ khi lên sóng hôm 8 tháng 12. Cũng theo gã khổng lồ phát trực tuyến, có hơn 28 triệu tài khoản xem ít nhất một tập của loạt phim về hoàng tử Harry và vợ, cô Meghan Markle. Trong 3 tập đầu tiên, Harry 38 tuổi và Meghan 41 tuổi đã thuật lại hành trình tình yêu lãng mạn của cả hai, cùng với đó là sự phân biệt chủng tộc mà Meghan phải chịu khi làm dâu hoàng gia Anh. Những tập tiếp theo của loạt phim sẽ phát sóng vào ngày 15 tháng 12, hứa hẹn mở ra thêm nhiều góc khuất trong cuộc sống của vợ chồng hoàng tử Harry tại Hoàng gia Anh và cả những thay đổi của họ khi bắt đầu hành trình mới tại Mỹ sau khi rời hoàng gia. Khi còn chưa đến 10 ngày nữa Giáng sinh sẽ đến, thủ đô Rome của Italy, nơi có tòa thánh Vatican, đã được thắp sáng trong ánh đèn rực rỡ nhiều màu sắc, sẵn sàng cho mùa lễ hội cuối năm. Giáng sinh tại Rome nói chung, tòa thánh Vatican nói riêng, được xem là một trong những sự kiện lớn và náo nhiệt nhất trong năm. Sẽ là một trải nghiệm khó quên cho bất kỳ ai có dịp đón Giáng sinh tại đây, với những địa điểm tham quan đầy thú vị.
Sau đây hãy cùng chúng tôi đắm chìm trong bầu không khí chào đón Giáng sinh nhộn nhịp ở Rome. Và những hình ảnh này cũng sẽ thay lời tạm biệt cho chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.